Chào mọi người, dạo gần đây cộng đồng dev của chúng ta có vẻ như đang có hơi bị nhiễu sóng nhỉ? Lướt đâu cũng thấy cụm từ vibe coding, mở mạng xã hội lên là lại thấy chủ đề AI sắp thay thế lập trình viên. Phải nói là có rất nhiều sự lo lắng và cả những câu hỏi đầy hoang mang trong không khí. Thế thì, câu hỏi lớn nhất được đặt ra ở đây là gì? Liệu AI thực sự là một cơ hội vàng để chúng ta bứt phá, để lên đời, hay nó chính là dấu chấm hết cho cái nghề gõ phím kiếm cơm của anh em mình? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ câu chuyện này nhé. Và phải nói thật, đây không phải là một câu hỏi viển vông đâu. Đây là nỗi lo rất thật của rất nhiều bạn trẻ, những người đang chuẩn bị bước chân vào ngành này. Cái nỗi sợ này là có thật, và nó đang là trung tâm của mọi cuộc tranh luận. Thú thật với mọi người, ban đầu chính mình cũng khá là hoài nghi, cũng chỉ cười chửi trước cái cơn sốt này thôi. Nhưng mà, mọi thứ đã thay đổi 180 độ sau khi mình tò mò dùng thử một vài công cụ AI thế hệ mới mà tiêu biểu là con Anti-Gravity. Sự hoài nghi ban đầu nó nhanh chóng biến thành những suy ngẫm cực kỳ nghiêm túc về tương lai của ngành. Vậy điều gì làm cho những công cụ này nó khác biệt đến thế? Anti-Gravity, nó không giống như những trợ lý ảo ngày xưa đâu. Nó không chỉ là một cái công cụ auto-complete xịn hơn, không hề. Phải gọi nó là một cái bộ não thứ hai, một người đồng nghiệp ảo thực thụ. Ok, để thấy rõ là nó cách mạng đến mức nào á, thì mình thử làm một phép so sánh nhỏ nhé, giữa cách một lập trình viên làm việc ngày xưa và bây giờ. Mọi người nhìn vào cái bảng này mà xem. Cái điểm mà mình thấy thú vị nhất ở đây chính là sự dịch chuyển về mặt giá trị. Ngày xưa ấy, một dev giỏi là phải nhớ vanh vách cú pháp, gõ phím thì phải gọi là như múa. Nhưng bây giờ thì sao? Giờ thì khác hẳn rồi. Giá trị cốt lõi giờ đây nó lại nằm ở ý tưởng, ở cái dòng chảy tư duy để giải quyết vấn đề. Và đây chính là cái vũ khí bí mật đằng sau sức mạnh đó. Nó gọi là nhận thức ngữ cảnh. Nghe thì hơi hàn lâm nhưng mà hiểu đơn giản thế này. Mấy công cụ cũ nó chỉ hiểu được cái đoạn code mình copy paste vào thôi. Còn Anti-Gravity ấy, nó đọc và hiểu được toàn bộ dự án. Nó giống như là mình đi thi mà có nguyên một ông giáo sư ngồi kế bên nhắc bài cho từng câu một vậy đó. Và chính nhờ cái khả năng này, nó mới đẻ ra cái khái niệm vibe coding mà mọi người hay nghe. Tức là sao? Tức là giờ đây mình có thể hoàn toàn tập trung vào dòng suy nghĩ, cái logic giải quyết vấn đề, chứ không cần phải cứ khựng lại. Chết rồi, cái hàm này cú pháp viết sao ta nữa. Dòng chảy công việc nó mượt mà hơn rất nhiều. Nghe thì có vẻ như ai cũng có thể thành siêu nhân rồi đúng không? Nhưng mà có một cái nghịch lý ở đây. Công cụ thì ai cũng có thể dùng, nhưng hiệu quả thì mỗi người một khác. Vấn đề nó không nằm ở AI, mà nằm ở chính cách chúng ta ra lệnh cho nó. Vậy nên, hãy cùng xem qua 3 chiến thuật cốt lõi để thực sự làm chủ được con AI này. Đây là 3 chiến thuật mà bản thân mình đã, phải nói là ăn dầm nằm dề với nó mới rút ra được. Nó sẽ giúp biến AI từ một công cụ hỗ trợ đơn thuần thành một super senior dev làm việc riêng cho mình. Đầu tiên, và cũng là quan trọng nhất, hãy xem nó như một nhân viên mới. Rất nhiều người mắc sai lầm khi cứ ném cho nó một câu lệnh cụt lủn kiểu ê, viết cho tao cái hàm login. Kết quả là gì? Nó trả về một đống code rác vì nó có hiểu cái dự án của mình là cái gì đâu. Thay vào đó, hãy onboard cho nó. Hãy nói rõ, dự án này dùng Next.js, Tailwind, database là PostgreSQL nhé. Cung cấp bối cảnh một lần thôi và mình sẽ hưởng lợi về sau mãi mãi. Chiến thuật thứ hai, chia để trị. Cái này thì kinh điển rồi. Đừng có tham lam mà bắt nó là một cái task bự tráng, một cái yêu cầu giá như sớ táo quân, kiểu xây cho tao nguyên một cái trang dashboard. Không, nó sẽ bị ngáo ngay. Thay vào đó, hãy chia nhỏ ra. Ví dụ, dựng cái không layout trước, rồi viết API mock data, xong rồi mới wrap logic vào. Chậm mà chắc, thực ra lại là cách nhanh nhất, vì mình hoàn toàn kiểm soát được mọi thứ. Rồi, chiến thuật cuối cùng, cái này là một mẹo cực hay luôn, dùng cái ông đập lưng ông. Sau khi nó viết code xong, đừng có tin nó vội, hãy bắt chính nó review lại cái code đó. Ví dụ, mình sẽ hỏi nó, code mấy, cái đoạn code mày vừa viết có lỗ hổng bảo mật nào không? Có cách nào tối ưu hơn không? Phân tích cho tao xem. Nó sẽ tự tìm ra lỗi của chính nó, và mình vẫn là người cầm trịch, người kiểm soát chất lượng cuối cùng. Ok, nãy giờ toàn nói về những điều tuyệt vời thôi đúng không? Nhưng mà cái gì cũng có hai mặt của nó. Đằng sau cái tốc độ và sự tiện lợi này là những cái bẫy, phải nói là chết người nếu chúng ta không cẩn thận. Và đây là 3 cái cạm bẫy lớn nhất. Nó rất là tinh vi, nó không hiện ra ngay đâu, mà nó sẽ gặm nhấm cái sự nghiệp của mình từ từ nếu mình không nhận ra sớm. Đầu tiên là cuộc khủng hoảng của lập trình viên junior. Đây là một sự thật rất phũ phàng. Cứ thử đặt mình vào vị trí của một người sếp đi. Nếu có một công cụ giúp một ông senior làm việc bằng 5 bạn junior, thì câu hỏi là tại sao lại phải tuyển thêm junior nữa chứ? Mọi người hiểu ý mình không? Cái cánh cửa để bước chân vào nghề nó sẽ hẹp đi rất nhiều. Rồi cái bẫy thứ hai, nó còn đáng sợ hơn. Sự thoái hóa kỹ năng. Giống như cái bạn trong câu chuyện này, đi phỏng vấn mà quên mất cú pháp cơ bản nhất. Khi chúng ta quá phụ thuộc vào nó, não mình sẽ trở nên lười biếng. Chúng ta sẽ dần quên đi những kiến thức nền tảng. Mà trong ngành này, mất gốc là
là xong phim luôn. Cái giá phải trả là quá đắt. Vậy, nãy giờ nói nhiều như vậy, tóm lại là nên sợ hay nên mừng đây? Quan điểm của cá nhân mình nhé, hãy hào hứng, nhưng mà là hào hứng một cách có ý thức. AI nó không giết chết cái nghề lập trình đâu, nó chỉ giết chết cái kiểu làm việc cũ kỹ thôi, và nó bắt chúng ta phải tiến hóa. Và sự tiến hóa đó là gì? Đây, chính là sự thay đổi về vai trò. Nếu ngày xưa, giá trị của mình là ở việc xây từng viên gạch, tức là gõ từng dòng code, thì bây giờ, giá trị của mình nằm ở việc thiết kế ra cả cái bản vẽ của tòa nhà. Chúng ta không còn là thợ xây nữa, mà chúng ta phải trở thành kiến trúc sư. Vậy, một ông kiến trúc sư thì cần kỹ năng gì? Nó không phải là gõ phím nhanh nữa đâu, mà nó là những thứ này. Khả năng nhìn bức tranh lớn, thiết kế cả một hệ thống, khả năng nói chuyện với bên kinh doanh, hiểu họ muốn gì để biến nó thành giải pháp kỹ thuật, và quan trọng nhất là khả năng làm giám khảo, dùng cái đầu của mình để review, để bắt lỗi cái con AI. Cho nên, cái lời khuyên cuối cùng của mình là đừng sợ AI, đừng trốn nó, hãy lao vào dùng nó, dùng cho thật giỏi vào. Nhưng song song với đó, phải học cái nền tảng cho thật chắc. Tại sao ư? Vì tin mình đi, AI nó sẽ code sai, và sai rất nhiều. Và lúc đó, chỉ có kiến thức nền tảng vững chắc mới là thứ duy nhất giúp mình biết nó sai ở đâu và sửa nó như thế nào thôi. Mình rất thích cái câu nói này, nó tóm gọn lại tất cả mọi thứ. AI, nó giống như một con dao rất sắc. Công cụ thì nó là vô tri thôi, nó tốt hay xấu là do người dùng. Trong tay một đầu bếp giỏi thì nó thành kiệt tác, mà đưa cho một người không biết gì thì đứt tay là cái chắc. Vậy thì cuối cùng, câu hỏi quan trọng nhất không phải là AI sẽ làm gì chúng ta, mà là chúng ta sẽ làm gì với AI. Con dao sắc đã được đặt trên bàn rồi, và mỗi chúng ta phải tự hỏi mình sẽ là ai đây? Một đầu bếp giỏi hay là một người nghiệp dư? Câu trả lời nằm ở chính mỗi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.